cái xô đỏ đỏ có xốp ở trong, xô bé bé trên cha mấy khi bỏ khác người. Đúng không? Ăn được không? Chưa rút.
Vừa ném thính xong gió to khủng khiếp anh em. Ngoánh mất cả phao, sóng gió to. Đây anh em. Đi khai xuân chán mưa đời. Toán là du phi mấy cả cá chim con buồn. Những con chuồn chuồn. Đây, cái này tí nữa lại cần bung ra. Tôi chơi theo cái kiểu thổ dân ngày xưa. Đấy, tí nữa mất. Đấy, một sâu. Ôi trời ơi. Sâu rô phí đi. Mỗi con cá chấm, mấy con cá chim. Mẹ lôi ra em đéo. Chính. Lôi ra cho vào đống vật. Cho vật thôi, được. Đi mẹ này anh đút vào cái tô bóng gì đấy. Lôi ra cho vào đống vật, lúc vẻ đổ ra bựa lắm. Đây anh kiếm cái tô bóng thì anh cho hết mẹ. Giật vật luôn. Xôi, ôi. Mấy con cá chấm. Mấy con cá chim còn. Chán, đi về. Thôi khai xuân đỡ móm.